Mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục các ngành khác trên website mạng y tế.vn. Đối phó với mụn nhọt trong mùa hè. Nhọt là bệnh hay xuất hiện vào mùa nóng ẩm, trong điều kiện môi trường sống và làm việc ô nhiễm. Trẻ nhỏ, nam thanh thiếu niên là đối tượng hay bị mắc nhất. Nhiều người trong chúng ta, ít nhất một lần trong đời đã từng bị mụn nhỏ. Đó chính là viêm nang lông, nhưng chưa thành nhọt lớn. 1. Dễ dàng nhận biết bệnh. Mụn nhọt là nhiễm khuẩn mù cấp và gây hoại tử tổ chức ở nang lông do tụ cầu vàng. Biểu hiện đầu tiên của bệnh là sẩn màu đỏ, xuất hiện cấp tính ở nang lông, rồi sưng to dần lên và xuất hiện ngòi mủ. Kích thước của nhọt từ 1 đến 2 cm, ở giữa có ngòi mủ hoại tử tổ chức. Tại chỗ nhọt đau nhức, nóng. Nhọt có thể nhỏ, nhưng cũng có thể to, lan ra xung quanh và sâu xuống dưới da. Tiến triển của nhọt từ khi bắt đầu viêm đến khi khỏi khoảng 1 tuần. Nhọt lúc đầu cứng, dần dần mềm rồi nhọt vỡ, hoặc giò mủ và có thể để lại sẹo to. Mủ vàng đặc, có thể nhìn thấy ngòi mủ bám vào nang lông. Nhọt có thể xảy ra ở mọi nơi trên cơ thể. Vị trí da hay bị nhọt nhất là vùng râu cằm, sau gáy, vùng mông, nách. Biến chứng tại chỗ nhọt có thể gây viêm quầng là nhiễm khuẩn lan rộng và có nguy cơ gây nhiễm khuẩn máu. Thông thường, bệnh nhân chỉ bị 1 đến 2 nhọt, nhưng có khi người bệnh bị rất nhiều nhọt. Nhọt là nhiễm khuẩn mù cấp và gây hoại tử tổ chức ở nang lông do tụ cầu vàng, thường xuất hiện vào mùa hè. 2. Biến chứng nguy hiểm của nhọt. Một số vùng đặc biệt khi bị nhọt rất nguy hiểm, như vùng mặt quanh mũi miệng, thường gọi là đinh dâu. Đó là nhiễm tụ cầu ác tính vùng mặt, có thể biến chứng nhiễm khuẩn huyết, hoặc viêm tắc tĩnh mạch xoang hang, nguy hiểm đến tính mạng người bệnh. Có trường hợp nhọt tập trung thành cụm nhiều nhọt, và thường hay ở sau lưng, nên gọi là hậu bối, khi các nhọt này vỡ, để lại các lỗ giò mủ như gương sen. Hậu bối là một biểu hiện nặng của nhọt, và hay xảy ra ở những người bị bệnh mãn tính, suy nhược cơ thể như lao, tiểu đường, vân vân. Hậu bối cũng là biểu hiện nặng của nhọt, có thể gây nguy hiểm đến tính mạng người bệnh. Nhọt ổ gà là những nhọt xuất hiện ở nách. Đó là những cục nhọt cứng, thường nhiều nhọt và có thể loét lâu lành, do vùng nách luôn ẩm ướt. Bệnh lại rất hay tái phát. Khi bị nhọt, nếu chỉ có 1 đến 2 nhọt thì có thể người bệnh không bị sốt. Nhưng nếu bị nhiều nhọt hoặc bị đinh dâu hay hậu bối thì người bệnh kèm theo sốt, mệt mỏi, vân vân. Đặc biệt nếu sốt cao, kèm theo các triệu chứng toàn thân nặng, thì cần phải theo dõi có biến chứng nhiễm khuẩn huyết hay viêm tắc tĩnh mạch xoang hang không. Vi khuẩn cũng có thể theo đường máu, gây nhiễm ở van tim, khớp, các xương dài và phủ tạng, đặc biệt là thận. Một số người bệnh bị tái phát nhiều lần, đặc biệt ở những người bị đái tháo đường. Một số trường hợp bệnh nhân bị nhọt mãn tính. Khi đó, cần khám xem người bệnh có bị ghẻ, cháy giận hay bệnh Alzheimer không. Xét nghiệm đường máu, đường niệu để phát hiện bệnh tiểu đường. Cũng cần xét nghiệm vi trùng tại chỗ, trong mũi của bệnh nhân và những người sống cùng. Nếu có tụ cầu trùng vàng, thì cần dùng các dung dịch sát khuẩn để tránh tái phát nhọt cho người bệnh. Nhọt ở vùng mặt quanh mũi miệng, gọi là đinh dâu, rất nguy hiểm. 3. Điều trị thế nào? Nhọt là bệnh chữa khỏi khi điều trị sớm, bằng kháng sinh và trích rạch hợp lý. Điều trị nhọt sử dụng kháng sinh phù hợp, có hiệu quả diệt tụ cầu và trích rạch khi nhọt đã chín, làm cho nhọt chóng lành hơn. Khi nhọt mới xuất hiện, có thể bôi dung dịch betadine nhiều lần. Sử dụng các thuốc sát khuẩn khác như Chlorhexidine, Clindamycin, Milion, Castellani, các mỡ kháng sinh bôi. Cần vệ sinh cơ thể bằng xà phòng sát khuẩn. Vệ sinh môi trường sống và chế độ ăn uống đủ dinh dưỡng, vitamin, hạn chế thức ăn có đường. Trường hợp nhọt nặng, nhiều và có nguy cơ biến chứng nhiễm khuẩn lan rộng, cần sử dụng kháng sinh toàn thân. Liều lượng dùng tùy theo trường hợp bệnh nhân và cần được thầy thuốc chỉ định. Có thể làm kháng sinh đồ trong trường hợp điều trị không đỡ, để có thể xác định được kháng sinh tốt nhất đối với vi khuẩn. Trích rạch nhọt là biện pháp làm cho nhọt chóng khỏi, nhưng phải thận trọng, chỉ trích nhọt khi đã chín. Trích non sẽ làm cho nhiễm trùng lan rộng hơn và gây nguy cơ nhiễm khuẩn máu. 4. Lời khuyên của thầy thuốc. Nhọt thường xuất hiện khi thời tiết nóng ẩm và tiếp xúc với môi trường ô nhiễm.
Do vậy, việc đầu tiên cần làm là vệ sinh môi trường, cùng với vệ sinh cá nhân hàng ngày. Môi trường sạch sẽ, khô, thoáng mát, sẽ hạn chế vi khuẩn gây bệnh. Với những người hay bị nhọt, cần phải sát khuẩn cho bản thân và những người sống chung. Ở các vùng vi khuẩn dễ cư trú như mũi, nách, vùng sinh dục, hậu môn. Những người bị tiểu đường, béo phì, bị suy giảm miễn dịch, do dùng thuốc ức chế miễn dịch lâu ngày, như các thuốc corticoid, thuốc chống ung thư và suy giảm miễn dịch mắc phải AIDS, rất dễ bị mụn nhọt. Cần vệ sinh cơ thể bằng các xà phòng sát khuẩn. Chế độ ăn uống đủ dinh dưỡng, vitamin, hạn chế thức ăn có nhiều đường. Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Nguyễn Duy Hưng, Bệnh viện Gia liễu Trung ương. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.